các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi khám phá một huyện vùng cao Simacai, nàng công chúa ngủ yên giữa núi rừng Tây Bắc. Simacai là một huyện miền núi biên giới thuộc tỉnh Lào Cai, Việt Nam. Phía đông giáp với huyện Xí Mần, tỉnh Hà Giang, phía tây giáp với huyện Mường Khương, phía nam giáp với huyện Bắc Hà, phía bắc giáp với huyện Mã Quan, Châu Văn Sơn, Vân Nam, Trung Quốc. Simacai là nơi sinh sống của 11 dân tộc thiểu số, trong đó chủ yếu là người Hơ Mông, Nùng, La Chí, Cờ Lao, Phù, Lá và dân tộc Kinh. Cách thành phố Lào Cai chừng 95 km nên có rất nhiều cách để di chuyển đến Simacai. Du khách có thể lựa chọn các phương tiện như xe máy cá nhân, ô tô hoặc xe khách. Nhưng để trải nghiệm hết các cung đường của Simacai, Lào Cai thì bạn nên đi xe khách lên trung tâm bến xe Lào Cai, thành phố Lào Cai. Sau đó thuê xe máy di chuyển theo cung đường Bắc Hà Simacai để ngắm nhìn hết vẻ đẹp của Simacai nhé. Nếu có dịp đến Simacai thì đừng quên ghé thăm đồi hoa Tam Giác Mạch Lử Thần. Khu đồi hoa Tam Giác Mạch nằm ở xã Lử Thần, nằm giữa đoạn đường từ thị trấn Bắc Hà lên trung tâm huyện Simacai. Cách thị trấn Bắc Hà khoảng 10 km, từ trung tâm xã, du khách đi xe máy vào đồi hoa Tam Giác Mạch khoảng 4 km là tới. Hoa Tam Giác Mạch nở đẹp nhất là khi bước vào tháng 10 và kéo dài đến hết khoảng tháng 11. Bởi vậy, đây là khoảng thời gian thích hợp nhất để du khách ghé thăm đồi hoa Tam Giác Mạch Lử Thần. Đây là đồi hoa Tam Giác Mạch đẹp nhất Tây Bắc, bên cạnh ngắm những cảnh đẹp hoang sơ, tự nhiên. Bạn còn chụp cho mình những tấm hình với đồi hoa yên bình bên những tán sa mộc. Tiện ghé Lào Cai thì cũng đừng quên ghé thăm những phiên chợ phiên của người dân vùng cao như chợ Xín Chéng, nằm ở trung tâm xã Xín Chéng, huyện Simacai, Lào Cai. Chợ là nơi hội tụ của nhiều đồng bào dân tộc Mông, Nùng, Tày, Thu Lao đến giao lưu trao đổi buôn bán. Chợ phiên Xín Chéng được họp cả ngày thứ Tư hàng tuần. Thời gian chợ đông đúc và huyên náo nhất là vào ban trưa, vì đây là thời gian mọi người đổ xô về chợ để họp. Điều đặc biệt ở chợ phiên Xín Phéng đó là người dân vẫn giữ nét văn hóa, dùng ngựa để chở hàng hóa mỗi dịp chợ phiên. Thời điểm thích hợp nhất để ghé thăm chợ Xín Chéng vào mùa thu, từ tháng 9 đến tháng 11 hàng năm. Đây là thời gian du khách thường kết hợp du lịch Simacai để ngắm Tam Giác Mạch, bởi vì lúc này thời tiết thường khô ráo, mát mẻ. Đến với chợ phiên Xín Chéng, du khách thường tìm đến những nông sản đặc trưng ở đây và đặc biệt là gạo và thịt bản địa, ngon nức tiếng không ở đâu có. Đặc biệt là thưởng thức đặc sản địa phương như thắng cố bên chén rượu ngô ấm nồng. Khác biệt một chút với chợ Xín Phéng thường mở vào thứ Tư hàng tuần, chợ Cán Cấu thì thường mở vào sáng thứ Bảy và các ngày dịp lễ Tết. Chợ Cán Cấu thì nằm ở xã Cán Cấu, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai. Cứ vào sáng sớm hàng ngày thứ Bảy, người đồng bào ở Simacai lại nô nức mang các loại rau rừng, vải vóc, gà bản, lợn, trâu đến chợ phiên Cán Cấu để họp chợ. Chợ chỉ họp đến trưa rồi kết thúc. Ai về nhà nấy, nên nếu bạn muốn tham quan phiên chợ Cán Cấu ở Simacai, cần phải thức dậy thật sớm để đến đây cho kịp giờ họp chợ. Điều đặc biệt là chợ Cán Cấu là một trong những phiên chợ còn giữ lại nguyên nét truyền thống của Tây Bắc. Ngoài những đặc sản của Tây Bắc như rau rừng, trái cây, măng rừng, nấm hương, mật ong, thì thổ cẩm ở chợ Cán Cấu cũng có nét đẹp, văn hóa, hoa văn riêng của nó. Có lẽ chỉ có những cô gái người Mông Hoa ở Simacai mới có thể dệt nên những tấm thổ cẩm đầy màu sắc như vậy. Hãy thuê một bộ đồ dân tộc để đi chợ phiên Cán Cấu. Như vậy, du khách không chỉ được hòa mình vào không khí buôn bán trong chợ, mà còn được hóa thân thành những người đồng bào đi chợ phiên mua đồ. Một gian hàng đặc biệt không thể thiếu ở chợ phiên Cán Cấu là gian hàng ẩm thực. Ở đây du khách sẽ được thưởng thức những món ăn của dân tộc lạ mà hấp dẫn, chỉ có ở chợ phiên của người Tây Bắc như thắng cố, rượu ngô, xôi 5 màu, bánh ngô, bánh đúc. Các gian hàng ẩm thực ở chợ phiên Cán Cấu thường thu hút rất đông khách hàng và người đi chợ để ăn uống. Trong lúc những người phụ nữ đi mua đồ thì những người đàn ông thường kéo đến những gian hàng ẩm thực để ăn thắng cố, uống rượu ngô, trò chuyện. Vào mỗi dịp lễ Tết thì người dân Tây Bắc thường tổ chức cả lễ hội để chào mừng năm mới. Người Tày ở Tây Bắc xuống đồng vui hội lồng tồng. Người Mông ở Pha Long, Sapa chơi hội gầu Tàu thì người Mông
tày, nùng ở Xín Chén Simacai vui hội say sán. Say sán theo tiếng địa phương có nghĩa đơn là đi chơi núi. Say sán ban đầu là nơi giao duyên hò hẹn của trai gái người Mông sau một năm làm việc vất vả. Dần ra phát triển với ý nghĩa rộng hơn, cầu phúc cho người Mông được che chở, một năm mưa thuận, gió hòa, nhà nhà đo đủ, con cái sum vầy. Trên sườn đồi người ta dựng cây nêu cầu phúc, phần ngọn là một cành mai để nguyên lá cuộn tròn, tượng trưng vầng nhật nguyệt, có một dải dây màu đỏ và đen tượng trưng cho đất và trời. Phần lớn phụ nữ và đàn ông trung niên tập trung quanh gốc nêu để uống trà và hát giao duyên. Trong khi cánh thanh niên chia làm nhiều nhóm nhỏ, đứng ngồi khắp nơi, kết bạn, trò chuyện, trao duyên hay là nơi để các cặp nam nữ thành đôi hoặc bày tỏ tình cảm với nhau. Đến với say sán, bạn sẽ được thử qua những món ăn ngày Tết của người dân tộc Mông như bánh dày, thịt gà đen, thịt lợn hun khói, rượu màn thần. Bên cạnh đó ngắm nhìn vẻ đẹp của những người phụ nữ người Mông trong những bộ váy xòe rực rỡ ở Simacai. Đến Simacai thì bạn không nên bỏ qua các món ăn được chế biến từ thịt gà đen. Theo cách gọi của dân bản địa thì gọi là gà oke. Loại gà này rất đặc biệt, nó không chỉ có bộ lông đen tuyền mà toàn bộ da, thịt và xương đều đen. Điều thú vị đặc biệt của gà Simacai là gà được nuôi thả tự nhiên trên các triền đồi nên thịt rất là săn chắc. Bên cạnh gà đen thì rượu màn thần cũng là một đặc sản không thể bỏ qua. Người Mông nói rằng nếu đến Simacai mà chưa ăn thịt gà đen, uống chén rượu màn thần thì bạn chưa đến Simacai rồi. Thì cần có những kinh nghiệm nấu rượu lâu năm. Nguyên liệu nấu rượu chủ yếu từ ngô bản địa kết hợp với men hồng mi và nguồn nước tự nhiên của xã Màn Thần, Simacai, Lào Cai. Nhấp một chén rượu lại muốn thêm một chén nữa. Cả gia đình, anh em bạn bè quây quần bên mâm cơm, chén rượu Màn Thần cay nồng ấm cúng biết bao. Tùy thuộc vào phương thức di chuyển, nếu bạn muốn vừa trải nghiệm khung cảnh núi rừng của Simacai thì Around Việt Nam gợi ý cho bạn nên đi xe khách lên thành phố Lào Cai, sau đó thuê xe máy di chuyển dọc theo đường Bắc Hà Simacai nhé. Chi phí bắt xe từ Hà Nội lên Lào Cai khoảng 280.000 đến 300.000 một người một vé. Sau đó bạn có thể thuê xe máy, giá thuê xe máy khoảng từ 100.000 đến 150.000 tùy loại xe. Như vậy bạn có thể bắt đầu hành trình của mình rồi. Giá các homestay ở Simacai cũng rất đa dạng, tùy theo nhu cầu của bạn được phân chia theo các mức giá như sau: dưới 500.000, 500.000, 1 triệu và trên 1 triệu. Tùy theo nhu cầu của bản thân, các bạn có thể lựa chọn cho mình một homestay phù hợp, vừa kết hợp nghỉ dưỡng và khám phá. Ngoài ra, các tiện ích ở Simacai còn nhiều hoang sơ, giữ nguyên bản sắc nên chi phí ăn uống, trải nghiệm các hoạt động cũng sẽ không quá đắt đỏ như những khu du lịch khác. Tùy theo khả năng của bản thân, hãy lên ngay kế hoạch đi khám phá Simacai nào. Around Việt Nam tin rằng những gì bạn trải nghiệm sẽ đáng giá hơn những